Cục 749 và vụ án Thành Xương năm 2002. Giữa sa mạc phía Bắc, một ảo ảnh kỳ dị hiện ra. Người địa phương gọi đó là Vương quốc mộng ảo, kẻ tin vào nó, hoặc là mất tích không dấu vết, hoặc là chán đời tự sát. Cục 749 vào cuộc điều tra, phát hiện đó chẳng phải ảo ảnh mà là một thành phố xương trắng ghê rợn. Chuyện này rốt cuộc là thế nào? Xin mời các vị cùng tôi tìm hiểu. Truyền thuyết kể rằng Cục 749 thành lập tháng 9 năm 1974 là một cơ quan vô cùng bí ẩn. Mục đích của Cục 749 chính là chuyên trách xử lý những sự kiện siêu nhiên trong dân gian cùng những hiện tượng kỳ quái mà khoa học không thể giải thích. Và mời các bạn ăn miếng bánh, uống miếng nước, chúng ta bắt đầu vào câu chuyện. Hồ sơ Cục 749, những kỳ án tâm linh kỳ bí chưa bao giờ được hé mở. Hồ sơ hôm nay có mã số 200200502, vụ án Thành Xương và Bầy Kiến. Lưu ý, nội dung chưa được kiểm chứng, thuần túy là hư cấu. Vui lòng cân nhắc khi xem. Mùa hè năm 2002, Lão Trương ở Cục 749 vẻ mặt nghiêm trọng đưa tôi một tập hồ sơ tuyệt mật, kèm theo vài đoạn video dân làng quay lại, ghi cảnh trên bầu trời sa mạc biên giới Nội Mông. Lơ lửng một tòa thành dựng lên từ hài cốt người. Tường thành chất đầy sọ người kéo dài hàng dặm. Cổng thành xây từ xương chi và xương sườn. Quy mô lớn đến mức cần ít nhất hàng triệu bộ hài cốt để tạo thành. Kinh hoàng hơn là, bất cứ ai từng nhìn thấy Thành Xương đều trở nên bi quan chán đời, ca tụng đó là vương quốc mộng ảo. Rồi lặng lẽ bỏ nhà ra đi, cuối cùng mất tích bí ẩn. Hoặc chọn cách tự sát, bảo rằng chỉ cần cởi bỏ xiềng xích xác thịt là có thể đến được vương quốc ấy, với tư cách là tổ chức xử lý sự kiện siêu nhiên. Nhiệm vụ của chúng tôi là làm rõ chân tướng, tôi và Lão Trương cùng. Ba trợ lý là Lý Vân Long, Triệu Cương và Sở Vân Phi lái xe Việt dã lao thẳng đến mục tiêu. Nơi này từng là trấn quân sự Tây Hạ, giờ đây bị cát bụi bao phủ, những tàn tích cổ xưa ẩn hiện trong gió cát, toát lên sự hoang vu chết chóc. Trên đường đi, chúng tôi biết được hướng đi của những người mất tích trước đó hoàn toàn không theo quy luật. Có người biến mất sang trái, có người mất tích sang phải, nên khó lòng xác định mấu chốt của sự việc. Sau này đội cứu hộ lật tung cả sa mạc cũng không tìm thấy bất kỳ dấu vết nào, cứ như thể họ đã tan biến vào hư không. Vì vậy, chúng tôi quyết định trước tiên đi tìm vài người đã được cứu sống. Khi đến nơi, chúng tôi tìm thấy vài nạn nhân, ấn tượng nhất là vị bác sĩ họ Triệu. Ông ấy đã hành nghề hơn 20 năm. Vốn dĩ phải nhìn nhận sinh tử một cách lý trí, nay lại điên cuồng tin rằng xác thịt là ngục tù của linh hồn, chỉ có Thành Xương mới là bến đỗ cuối cùng. Tôi nhận ra các nạn nhân này vẫn logic, chỉ là chấp niệm với việc giải thoát quá cực đoan. Trước khi đi, tôi tặng mỗi người một túi thơm đặc chế, bên trong trộn tro gỗ hòe và ngải cứu, có thể kết nối với mệnh hồn của con người. Chỉ cần mệnh hồn xảy ra bất thường, thiên tượng tinh bàn tôi mang theo sẽ lập tức cảm ứng được. Trưa hôm sau, nước không căn trong tinh bàn đột nhiên nổi sóng, cho thấy bác sĩ Triệu có biến động, mệnh hồn ông ấy đã ly thể. Chúng tôi lập tức truy vết theo chỉ dẫn của tinh bàn. Sau khi lái xe hàng chục cây số trên sa mạc, từ xa nhìn thấy bóng dáng bác sĩ Triệu. Ông ta đang tay không leo vách đá cao 6 đến 7 tầng, động tác nhanh nhẹn không giống con người. Kỳ lạ hơn là khi gọi vào điện thoại nhà ông ấy, người bắt máy vẫn là bác sĩ Triệu. Ông ấy nói mình đang ăn cơm. Cúp điện thoại, tôi giải thích cho mọi người nghe. Đây là hiện tượng mệnh hồn ly thể, bản thể vẫn ở nhà, theo dấu mệnh hồn. Chúng tôi sẽ tìm ra chân tướng Thành Xương. Khi đang bám theo, đột nhiên bóng dáng bác sĩ Triệu biến mất, trời đất bỗng chốc mây đen kéo đến. Gió rít gào, tòa thành xương trắng đáng sợ kia cuối cùng đã xuất hiện. Ảo ảnh này còn quỷ dị hơn nhiều so với các hiện tượng thường thấy. Ảo ảnh thông thường chỉ là hình chiếu mơ hồ, nhưng chi tiết của Thành Xương rõ nét như hình ảnh qua kính ngắm 8x, từng ổ răng, từng kẽ xương đều nhìn thấy rõ mồn một. Những bộ xương khô nứt nẻ, dưới ánh sáng ảm đạm lại tỏa ra thứ ánh sáng kỳ quái, tất cả đều làm từ xương. Trên lầu thành thậm chí thấy một chiếc đồng hồ hiện đại treo trên mẩu xương. Kim đồng hồ vẫn khẽ chuyển động, cứ như giây tiếp theo sẽ có người ló đầu ra khỏi thành. Kỳ lạ hơn là dù ở xa thế này vẫn cảm nhận được hơi lạnh toát ra từ tòa thành, thậm chí nghe thấy tiếng gào thét như hàng vạn oan hồn đang kêu cứu. Lão Trương lấy máy dò năng lượng ra, màn hình chỉ số ảo ảnh lập tức chạm ngưỡng. Còi báo động đỏ nhấp nháy điên cuồng. Đây không phải hiện tượng quang học, mà là ảo ảnh hình thành từ thực thể năng lượng, có thể gây nhiễu nhận thức thần kinh.
Cục 749 đã có phương án đối phó từ lâu. Tôi ra lệnh cho Triệu Cương lấy ra la bàn phá huyễn trong ba lô. Kim la bàn làm từ vân thiết, có thể chỉ thẳng vào cốt lõi ảo ảnh mà không bị nhiễu. Cùng lúc tôi lệnh Lý Vân Long đốt 3 nén hương tỉnh thần. Khói màu vàng nhạt hít vào giúp giữ đầu óc tỉnh táo, chống lại sự kiểm soát tâm trí của ảo ảnh. Chúng tôi vòng lại một nhóm. Nhờ sự dẫn dắt của la bàn và hương tỉnh thần bảo vệ, từng bước tiến vào vùng ảo ảnh đậm đặc nhất. Chỉ khi tìm ra cốt lõi mới có thể phá vỡ được ảo tưởng chết chóc này. Tôi vừa dứt lời, một tiếng vo ve nhỏ truyền đến từ mọi phía, ngày càng lớn như tiếng động cơ của hàng vạn chiếc máy bay nhỏ cùng khởi động. Tôi lập tức cảnh giác, quát lớn, đóng cửa xe lại. Bật tuần hoàn trong. Lời vừa dứt, tường thành xương trắng ầm ầm sụp đổ, vô số đốm đen cuộn lên như vòi rồng. Thực chất là hàng tỷ con kiến biết bay đang lao đến. Chúng đen bóng, giữa đầu và ngực có vệt đỏ rực, cặp kìm trên đầu lóe sáng. Chính những con kiến này đã tạo nên những điểm sáng như pixel, dệt nên ảo ảnh kỳ dị. Sự đáng sợ của lũ kiến này vượt xa tưởng tượng. Chúng đâm sầm vào xe điên cuồng, tiếng lách tách dày đặc khiến da đầu tê dại. Dù đã đóng chặt cửa và đốt hương đuổi côn trùng, vẫn có không ít con chui vào khe hở. Nọc độc của chúng có tính ăn mòn cực mạnh, chỗ bị cắn lập tức sưng tấy. Lý Vân Long và Lão Trương nhanh chóng choáng váng, ngay cả Triệu Cương đang cầm lái cũng bắt đầu run rẩy. Đáng sợ hơn là số lượng kiến là vô tận, dường như có thể nuốt chửng mọi sự sống. Vũ khí thông thường hoàn toàn vô dụng, chỉ có thể phòng thủ bị động. Tôi cố gượng dậy hét lên, phải tìm ra trung khu thần kinh của chúng. Theo chỉ dẫn của la bàn, Triệu Cương đạp mạnh chân ga. Xe Việt dã khó khăn lao qua vòng vây. Chẳng biết bao lâu sau, chúng tôi lao vào một tàn tích thành cổ dưới lòng đất. Sự tấn công của bầy kiến giảm hẳn, như thể bị một lực lượng nào đó ngăn cản. Vì quá sốc sau chặng đường dài, tôi đã hôn mê. Khi tỉnh lại, trời đã về đêm. Xe dừng giữa trung tâm thành cổ, cửa xe mở toang. Lão Trương và 3 trợ lý đều biến mất. Tôi cầm dao găm tìm kiếm. Trong đống đổ nát, nhanh chóng phát hiện một tòa tháp cổ bị vùi một nửa dưới cát. Thân tháp mục nát nhưng ánh lên luồng sáng xanh. Tôi men theo cầu thang vỡ vụn đi xuống. Dưới lòng đất vang lên những tiếng thì thầm, thỉnh thoảng xen lẫn tiếng cười của phụ nữ. Quý dị đến cùng cực, đáy tháp là một hố sâu cỡ sân bóng. Chân tướng cuối cùng đã lộ ra, giữa hố nằm một vật thể trong suốt to như toa tàu. Bên trong chứa đầy hàng trăm mệnh hồn của người bị mất tích. Thứ này chính là phần bụng của một con kiến chúa khổng lồ. Nùa thân dưới bị vùi trong cát, phần bụng lộ ra như một bộ não khổng lồ. Dưới lớp da nhăn nheo là vô số mạch thần kinh đang cử động. Những con kiến bay chính là những tế bào thần kinh mà nó kéo dài ra. Bất chợt tôi thấy Lão Trương, Lý Vân Long, Triệu Cương và Sở Vân Phi đang xếp hàng, vô hồn bước về phía phần đầu của nó. Phần đầu và ngực của nó to bằng một chiếc xe sedan. 4 cái vòi chắc khỏe không ngừng vung vẩy, lôi từng người một vào miệng để ăn thịt. Tôi lập tức hét lớn tên họ, nhưng họ vẫn không hề phản ứng. Tôi vừa chạy vừa hét, muốn ngăn cản họ lại gần nó. Khi chạy tới, cánh tay của Sở Vân Phi đã bị gặm mất. Anh ta vẫn mỉm cười, vẻ mặt vô cùng tận hưởng. Không kịp do dự, tôi lấy ra bộ phá giải đặc chế của Cục 749, gồm một con dao hợp kim ngâm chu sa và máu chó đen, cùng 3 quả bộc phá dán bùa lôi hỏa. Qua quan sát, tôi phát hiện dù nó to lớn, nhưng khớp cổ là lớp vỏ giáp mỏng nhất, cũng là nơi kết nối với trung khu thần kinh và khoang tiêu hóa, là yếu huyệt chí mạng. Đồng thời, dù vòi của nó vung vẩy nhanh, nhưng có nhịp điệu cố định, mỗi lần tấn công sẽ có khoảng nghỉ 0,3 giây. Tôi tận dụng 0,3 giây đó, lặng lẽ vòng ra bên cạnh, cầm một quả bộc phá, giật chốt rồi ném thẳng vào mắt nó. Trong khoảnh khắc quả bom nổ, ánh sáng đỏ chói lòa, kèm theo tiếng nổ vang dội, con kiến chúa phát ra tiếng thét điếc tai. Dịch ăn mòn màu xanh chảy ra từ mắt, thấy nó tạm thời bị mù. Tôi nhân cơ hội nhảy lên phần bụng mềm mại của nó, dùng chân đạp mạnh lấy đà, lao thẳng về phía cổ nó. Nó nhận ra nguy hiểm, vung vòi quét tới. Tôi lộn vòng tránh được đòn chí mạng, đồng thời giáng quả bộc phá thứ hai lên lớp giáp cổ. Choang một tiếng, lớp giáp bị xé toạc, vết nứt lộ ra phần mô mềm màu trắng. Tôi nắm chặt con dao hợp kim, dồn toàn lực vào cánh tay, đâm mạnh vào vết nứt. Con dao cắm ngập vào, thứ chất lỏng màu xanh hôi thối phun ra, bám lên tay tôi, lập tức truyền đến cảm giác đau rát. Nó điên cuồng lắc lư,
cả hang động rung chuyển. Những mệnh hồn trong bụng bắt đầu náo loạn. Tôi giữ chặt con dao, khuấy mạnh trong lớp mô mềm, cố phá hủy trung khu thần kinh. Đột nhiên, một cái vòi cắm xuống, quấn lấy cổ chân tôi, lôi tôi về phía miệng nó, ngàn cân treo sợi tóc. Tôi lấy quả bộc phá cuối cùng nhét vào miệng nó, rồi tận dụng lực kéo của nó, rút dao ra. Lộn người rơi xuống đất, quả bom nổ tung trong miệng. Cái đầu nó nát bét, tôi không kịp thở. Lại lao lên, nhắm vào vết thương ở cổ. Dùng dao đâm liên tiếp, lần này tôi đã cắt đứt dây thần kinh của nó. Sự giãy giụa của nó chậm dần, cơ thể khổng lồ bắt đầu co giật. Lớp vỏ trong suốt trên bụng mất dần ánh sáng, các mệnh hồn như được giải thoát, lần lượt bay lên cao. Đúng lúc này, phân bụng nó bắt đầu phình to, rõ ràng là do áp suất mất cân bằng. Trước khi nó tự nổ, tôi lập tức chạy về phía cầu thang. Vừa leo lên 2 bậc, sau lưng đã vang lên tiếng nổ chấn động. Sóng xung kích mạnh mẽ hất văng tôi, đập mạnh vào vách tháp. Tôi bất tỉnh. Khi tỉnh lại, thấy mình đang nằm trên phế tích. Lão Trương đang khó khăn lôi tôi ra ngoài. Ông ấy nói ngay khi nó chết, những người bị điều khiển đều hồi tỉnh. Nhưng tòa tháp sụp đổ, Lý Vân Long, Triệu Cương và Sở Vân Phi đều bị chôn vùi dưới đống đổ nát, vĩnh viễn không thể ra ngoài. Còn lũ kiến bay cũng dần tan biến theo sau cái chết của nó. Trong quá trình dọn dẹp sau đó, chúng tôi phát hiện xác nó có tính ăn mòn cực mạnh, cát bụi tiếp xúc đều biến thành màu đen cháy. Kỳ lạ hơn là sau khi bò ra khỏi đống đổ nát, Lão Trương trở nên trầm mặc ít nói. Có lần tôi thấy ông nhổ nước bọt. Nước bọt rơi xuống sàn xi măng làm ăn mòn ra một cái lỗ nhỏ. Sự việc này cuối cùng được xếp vào hồ sơ tuyệt mật của Cục 749. Bên ngoài chỉ tuyên bố là một trận tai họa hiếm thấy, những mệnh hồn được cứu. Khi quay về cơ thể đều không nhớ gì cả. Nhưng tôi biết tòa thành xương trắng được dệt từ kiến, con kiến chúa nuốt chửng mệnh hồn. Cùng những người đồng đội đã hy sinh đều là những cơn ác mộng không thể nguôi ngoai. Cho đến tận bây giờ, mỗi khi đặt bút viết một câu chuyện, tôi lại vô thức nắm chặt con dao găm. Tôi vẫn luôn tự hỏi, con kiến chúa khổng lồ ấy từ đâu đến? Vì sao nó dệt ảo ảnh, nuốt chửng mệnh hồn? Vâng, tới đây thì bánh đã hết, nước đã cạn. Video đến đây cũng dừng lại. Nếu mọi người muốn xem nhiều video có nội dung tương tự, hãy nhấn thích và đăng ký kênh nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.